Xin chào tất cả các bạn, lại là tôi Đình Khuyến đến từ DinhKhuyến.English.com. Trong video bài học này tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn hai âm. Và chúng ta hãy xem hôm nay chúng ta sẽ học hai âm gì. Hôm nay chúng ta sẽ học âm e và ơ. Ok. Trong hai video bài học trước tôi có hướng dẫn các bạn bốn âm rồi. Đầu tiên là âm y dài, sau đó âm y ngắn. Video thứ hai tôi hướng dẫn các bạn âm U ngắn và âm U dài. Và trong video này tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn hai âm. Ok, và đó chính là âm này, hai âm e và ơ. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu. Với âm đầu tiên là âm e, miệng chúng ta mở ra như này. Và âm sẽ phát ra từ cuống họng chúng ta giống âm e nhưng mà nó ngắn hơn. Giống âm e của Việt Nam nhưng mà nó ngắn hơn các bạn nhé. Chứ không phải là e mà là e. Ok. Ok. Từ đầu tiên best, b e st, best, best, best. Ok. Câu your, hoặc là đấy là cách chúng ta nhấn mạnh thôi. Còn khi mà đọc nhẹ thì nó là your, your, your. Ok, your. Mà thường khi người ta giao tiếp bình thường ấy, thì người ta hay đọc là your, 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 rất nhẹ thôi, chứ không phải là your. Ok. My, my, I, my. You're my best, best friend, friend, friend. You're my best friend. You're my best friend. You're my best friend. You're my best friend. Đấy, các bạn có thấy không? Cái từ này rất là nhẹ. You're my best friend. You're my best friend. You're my best friend. Tức là bạn là người bạn tốt của tôi. Bạn tốt nhất của tôi. Từ tiếp theo. Everything, everything, everything. Ba âm tiết vào trong âm tiết đầu tiên. Everything, everything, everything. Every day, every day. And in every way, every way. Every day and in every way. Có thể nối âm tại chỗ này. Every day and in every way. Every way. Everything, everything is getting. Hai t mà nó đi liền với nhau như này thì chúng ta đọc là âm D. Getting, getting. Better, trường hợp này cũng vậy. Better, getting better, and better. Everything is getting better and better. Every day and in every way. Everything is getting better and better. Every day and in every way. Everything is getting better and better. Every day and in every way. Everything is getting better and better. Tức là mỗi ngày và trên mỗi con đường, mọi thứ đang trở nên tốt lên và tốt lên, tốt dần lên và tốt dần lên, tốt hơn và tốt hơn nữa. Đấy. Mọi thứ đang cứ tiếp tục phát triển. Từ tiếp theo, get, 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 get. Ok. Can, I, can I, get, you, drink, can I get you,
a drink, có thể nối âm. Can I get you? Ok, khi âm T này mà kết hợp với âm này ấy, âm G này, thì nó sẽ trở thành âm ch. Ok, và chúng ta sẽ phát âm là get you, get you. Đấy, nếu như nối âm. Get you a drink. Và bây giờ đọc cả câu này chúng ta lên giọng ở cuối câu. Can I get you a drink? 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 Ok. Tôi có thể lấy cho bạn một cốc nước được không? Đấy. Từ tiếp theo. Guest. Guest. Từ này khác với từ này các bạn nhé. Từ này đọc là get, không có s, nhưng mà từ này thì guest có s các bạn nhé. Guest, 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 guest. Ok, chúng ta đến với câu please, please, please. B, E, B, my, my. Guest, guest. And have a seat. Please be my guest and have a seat. Đây nối âm, thế nên đọc là have a, chúng ta đọc nối âm luôn, chứ không phải là đọc là have a seat các bạn nhé. Đọc nối âm luôn là have a seat. Please be my guest and have a seat. Please be my guest and have a seat. Please be my guest and have a seat. Tức là xin hãy tự nhiên và mời ngồi. Đấy. Nếu như học từ đơn lẻ thì chúng ta dịch hơi khó đúng không? Là xin hãy làm ơn là khách của tôi và ngồi và mời ngồi đúng không? Nhưng mà dịch như thế thì nó hơi buồn cười. Thế nên đó chính là lý do vì sao chúng ta cần phải học cả câu để hiểu cả nghĩa của cả cụm từ. Từ tiếp theo. Weather, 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 weather. Trọng âm đầu tiên. Weather, weather, weather. Let's, let's. Get, get. Together, together, together. When, the, weather, weather. Is, better, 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 better. Let's get together when the weather is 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 better. Tức là chúng ta hãy đi cùng nhau khi mà thời tiết trở nên tốt hơn. Từ tiếp theo. West, est, west, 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 west. East, east, or, west, west. Home, home. Is, the best, best. Is or west. Home is the best. Home is the best. Is or west. Home is the best. Nối âm ở đây. Phụ âm đầu tiên, nguyên âm thứ hai đây. Me's. Home is the best. Is or west. Home is the best. Is or west. Home is the best. Tức là dù đông hay tây thì nhà vẫn là nhất. Giống như là dù miến hay phở thì cơm vẫn là nhất, đúng không? Ok, chúng ta đến với âm tiếp theo. Âm này tên là âm ơ.
Ok, chúng ta đọc mở miệng bình thường thôi. Âm phát ra từ cuống họng. Ơ, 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 ơ. Đấy, giống như mình đang ngạc nhiên và ơ. Đấy, kiểu như vậy. Ơ, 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 ơ. Đấy. Từ đầu tiên, obtain, obtain, a, obtain, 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 obtain. We, w, e, can, k, a, n, can. We can. Never, never, never. Obtain, obtain. Peace, peace. In, the, outer, outer, outer. Khi âm T mà nó đứng giữa hai nguyên âm, đấy, nguyên âm này và nguyên âm này đúng không? Thì chúng ta đọc là thành âm D. Outer. World, world, word cong lưỡi vào. World, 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 world. Until, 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 until. We make, make. Peace, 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 peace. With, ourselves, ourselves, ourselves. Đấy, nhẹ cũng được. Ourselves. Ok. We can never obtain peace in the outer world until we make peace with ourselves. We can never obtain peace in the outer world until we make peace with ourselves. Câu này có nghĩa là gì? Chúng ta sẽ không bao giờ có được cái sự bình yên ở bên ngoài cho đến khi chúng ta có được cái sự bình yên ở bên trong. Đó, câu này nghĩa là như vậy. Ok, từ tiếp theo. Never, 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 ver, never, never, never. I, never, I never give up. I never give up. Đấy, nối âm. Give up, give up. I never give up. I never give up. I never give up. Successful people never give up. Tôi không bao giờ bỏ cuộc. Và những người thành công thì không bao giờ họ bỏ cuộc. Từ tiếp theo. Together, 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 together. Ba âm tiết, trọng âm tiết thứ hai. Together. Let's, go, go. To, hoặc là to đều được. Lunch, together, let's go to lunch together, let's go to lunch together, let's go to lunch together. Tức là chúng ta hãy đi ăn trưa cùng nhau. Từ tiếp theo. Happiness, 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 happiness. Doesn't hoặc là doesn't đều được. Tôi thường đọc nhẹ là doesn't, doesn't, doesn't. Ok. Depend, depend, depend,
depend on what you have or who you are it solely relies on what you think. Happiness doesn't depend on what you have or who you are. It solely relies on what you think. Ok, chúng ta đọc nhanh một chút và có sự nối âm nhé. Happiness doesn't depend on what you have. Ok, các bạn để ý không? Happiness doesn't depend on what you have or who you are. It solely relies on what you think. Happiness doesn't depend on what you have or who you are. It solely relies on what you think. Tức là gì? Hạnh phúc không phụ thuộc vào bạn có những gì hay là bạn là ai, mà nó phụ thuộc vào những gì bạn nghĩ. Đấy. Thế nên những người giàu có chưa chắc đã hạnh phúc đâu các bạn nha. Trong khi những người nghèo thôi nhưng mà họ lại vẫn hạnh phúc là bởi vì chính ở cái cách nghĩ của họ, cách tư duy của họ. Đấy. Cùng một vấn đề nhưng mà có người lại nghĩ thế này, có người lại nghĩ thế kia. Đấy. Và chính cái điều này tạo ra chất lượng cuộc sống khác nhau của mỗi người tùy thuộc vào cái cách nghĩ. Từ tiếp theo, master. I am, chúng ta có thể đọc nhanh, tắt luôn là am. Đấy, am. A master of spoken English. Chú miệng ra English. Spoken English. I'm a master of spoken English. I'm a master of spoken English. Tôi là một bậc thầy nói tiếng Anh. Đấy, bậc thầy nói tiếng Anh. Tiếp theo, soda. I like chứ không phải like không các bạn nhé, mà là like soda. I like soda. Tức là tôi thích soda. Ok, video này kết thúc tại đây. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp.